Ok, chào các bạn, chào mừng các bạn đã cùng nhau quay trở lại với Given. Mình giỡn chút thôi. Thì hôm nay mình đang có trên bàn rất là nhiều những cái card đồ họa mới mang cái mã là GTX 1650. Thì đây là cái dòng card đồ họa tầm trung giá rẻ mới nhất đến từ Nvidia. Và để xem liệu những cái dòng card này nó có cái gì hấp dẫn, mình sẽ làm một video clip tổng quan cho các bạn cùng xem. What the hell? Lòng mặt thôi anh em. Ok. Bây giờ mình sẽ bắt đầu chính thức vô giới thiệu cho anh em. Thì các bạn nhìn về cái ngoại hình của những cái chiếc card đồ họa này trước đã, thì các bạn có thể thấy là về cái thiết kế bên ngoài của nó nha, của cái dòng card GTX 1650 này, nó sẽ không khác gì, hay chính xác là nó y chang như trên những cái dòng card GTX 1050 Ti mà các hãng họ quyết định đem lên luôn. Và có thể thấy là ví dụ như Gigabyte nè, đây là ba cái mã, ví dụ như con này sẽ là mã 1650 OC 4GB. Cái bản này nó cũng là 1650 OC 4GB Gaming. Đó, đây, những cái bản này cả ba các bản thì các bạn thấy là nó không khác gì ở trên cái dòng card GTX 1050 Ti. Đây, kể cả cái chiếc card đồ họa này là đến từ thương hiệu Asus ha, thì họ cũng trang bị cái thiết kế y chang trên con 1050 Ti đem lên. Đây là cái mã là Rockchip GTX 1650 OC 4GB Gaming. Đây, y chang, không khác gì hết. Về tất cả mọi thứ các bạn thấy nè, về cả các phần backplate nè, trên những cái dòng card giá rẻ thì Gigabyte họ thường không có trang bị cái backplate phía sau. Đây nó lộ nguyên một cái bản mặt ra luôn, giống như thế này ha. Đó, trên cả những con này cũng vậy. Còn trên những cái dòng mà cao hơn chút xíu thì có backplate. Đây. Rồi các bạn cũng có được cái kích thước của card nó tương đối là mỏng, nó không quá dày. Vậy nên là chúng ta có thể nghĩ rằng là trên những cái dòng card GTX 1650 này thì nó sẽ không nóng lắm. Vì thế thì các hãng họ quyết định giữ nguyên những cái tản nhiệt ở trên những cái dòng card thấp hơn trước đó, vẫn có thể đem lên trên cái dòng card này sử dụng rất ổn. Và thêm một cái nữa, xét về cái độ tiêu thụ điện ha. Con này sử dụng một cái cổng là cổng 6 pin. Đây, cổng 6 pin. Còn con này đến từ Asus, đây, cũng sử dụng cổng 6 pin. Và trên cả những cái phiên bản khác thì cũng sử dụng cổng 6 pin. Từ đó có thể thấy là cái mức tiêu thụ điện năng của nó cũng không quá nhiều, cũng tương đương đối với 1050 Ti luôn. Và tất cả mọi thứ hầu như là không có gì khác biệt cả. Vậy nên nó có thể nghĩ rằng là thứ nhất là về nhiệt độ như mình có chia sẻ, nó không khác gì so với dòng card trước. Về cái tiêu thụ điện năng nó cũng tương đương so với dòng card trước. Các bạn chỉ cần đó là một cái bộ nguồn mình đoán nha, tầm khoảng 450W đến khoảng 500W là chạy ổn trên những cái con card này rồi. Và về hiệu năng thì có lẽ, tại vì các bạn biết là một cái câu chuyện về một cái dòng luẩn quẩn là điện càng nhiều nè, điện càng nhiều ha, thì nhiệt càng cao nè, và hiệu năng cũng sẽ càng cao, thông thường là như thế ha. Còn trên những cái dòng card này ha, thì các bạn thấy là điện năng nó cũng như đó, nhiệt độ thì nó cũng như đó, nên cũng có thể suy ra luôn là cái phần hiệu năng thì nó cũng tương đương như thế. Nếu như có chênh thì mình cũng nghĩ là nó sẽ chênh so với 1050 Ti một chút xíu thôi. Theo một số những cái trang tin nước ngoài mình nhận được cái thời điểm hiện tại thì họ có leak ra một chút xíu về cái hiệu năng thực tế của con này thì nó sẽ hơn 1050 Ti một chút xíu, và nó sẽ chạm ngưỡng đến khoảng 1060 3GB. Thành ra là nếu như sắp đến anh em muốn mua một số những cái dòng card giá rẻ phổ thông để mà chơi game, và với cái sức mạnh của 1060 3GB thì thời điểm này các bạn có thể chơi được cái gì? Các bạn có thể chơi được PUBG với khoảng medium setting nè, các bạn có thể chơi được Apex Legends với khoảng 2 setting nè, anh em cũng có thể chơi được những cái tựa game offline nhẹ nhẹ ngày xưa, chẳng hạn GTA 5 hay là một số những cái game Shadow Tomb Raider thì anh em vẫn có thể chơi ổn với cái mức là khoảng low setting. Vậy nên là với những cái dòng máy tính mà thuộc cái phân khúc phổ thông giá rẻ, chẳng hạn chạy CPU i3 8001 và 8GB RAM, thì những chiếc card đồ họa 1650 chắc chắn sẽ là một cái sự thay thế hoàn hảo dành cho 1050 Ti sắp đến. Còn nếu như mà nãy giờ các bạn thấy là mình phỏng đoán quá nhiều về cái hiệu năng của chiếc card đồ họa này mà chưa đưa ra các bạn test thực tế, thì tại vì ngay cái thời điểm làm clip, tức là ngay lúc này nè, thì bọn mình vẫn chưa có được cái bản driver chính thức đến từ Nvidia. Mà ngay trong đêm nay, cái đêm mà các bạn đang xem video clip này là bọn mình mới post lên thì NDA của chiếc card đồ họa GTX 1650 này mới xuất hiện. Thành ra là chắc chắn sắp đến bọn mình sẽ có rất nhiều những cái bài test hiệu năng cũng như là những cái bộ PC để các bạn thấy được cái hiệu năng thực tế của chiếc card đồ họa này mà các bạn biết để mà lựa chọn. Vậy là mình đã vừa giới thiệu qua cho anh em về cái series GTX 1650, những cái chiếc card đồ họa giá rẻ sắp đến chắc chắn sẽ rất hot trên thị trường. Và nếu như các bạn thực sự muốn biết về cái hiệu năng thực tế của nó thì sắp đến bọn mình sẽ làm clip cho anh em cùng xem. Và nếu như các bạn còn muốn trải nghiệm thêm những chiếc card đồ họa này thì các bạn có thể đến ngay showroom Given, bọn mình sẽ có hàng trưng bày sẵn dưới showroom. Các bạn có thể đến sờ tận tay và vay tận mắt xem nó sẽ như thế nào. Còn bây giờ thì đừng quên bấm like, share, subscribe cũng như chia sẻ video clip này cho bạn cùng xem. Anh em nhấn cái chuông ở lúc bên cạnh để mà có thể nhận thông báo những video clip sắp đến của bọn mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.